Trên tay mình là một chiếc loa subwoofer. Đây là một chiếc loa sub mà người ta thường gọi là cái loa siêu trầm hoặc là cái loa bass. Một cái con nó có dây đồng, nó có dây đồng, cái tiết diện lớn và người ta quấn rất là nhiều lớp trên đây, thông thường là từ 4 lớp đổ lên. Thì nhiệm vụ của nó là nó đánh cái âm bass rất là mạnh. Và trong một cái dàn máy chúng ta nghe nhạc chúng ta hay nghe tiếng bass lớn là từ cái loa này phát ra nè. Mình thử một cái bài nhạc có thể nghe được cái âm bass nó, và chúng ta nhớ là đeo tai nghe vào hoặc là chúng ta mở âm ly với một cái cường độ lớn lên để chúng ta dễ phân biệt. Are you listening? Khi mà có tiếng trống đi qua hoặc là những cái âm trầm các bạn sẽ nghe cái cường độ nó lớn. Còn những cái âm khác như là cái âm của tiếng đàn hoặc là cái âm ở cái tần số cao thì chúng ta sẽ vẫn nghe, nhưng mà nó cường độ nó nhỏ, chúng ta nghe không có rõ. Riêng cái âm bass thì cái loa nó thể hiện rất là tốt, cho nên người ta sử dụng cái loa này là để làm cái sub, sử dụng làm cái sub và để đánh chiên cái âm bass. Đây trên tay mình thì có một cái loa này, người ta gọi là chiếc loa full. Full là nó đánh ở cái tần số cao hơn. Chúng ta sẽ cùng nghe một cái bài nhạc y như vậy để chúng ta phân biệt dễ nè. Các bạn quan sát cái màn nó không có dao động lớn bằng cái màn của cái loa này. Mặc dù âm ly chúng ta chỉnh cùng một cái cường độ luôn, cùng một cái mức volume luôn, nhưng mà cái âm bass khi mà nó qua cái loa này chúng ta nghe không có rõ. Rồi riêng cái âm ở tần số cao chúng ta nghe rất là lớn, cái cường độ nó lớn như vậy thì ở tần số cao nữa thì nó thể hiện rất là tốt. Thì chúng ta sử dụng cái loa này làm cái loa full, có nghĩa là cái loa tiếng là nghe được những cái tiếng trép, tiếng trung thì chúng ta sẽ sử dụng cái loa này. Đây là một cái loa, cũng là một cái loa full mà cái màn nó có cấu tạo giống như cái loa sub nè, nó cũng giống như vậy nhưng mà đây là một cái loa full. Chúng ta nghe thử coi cái âm nó có giống như cái loa này không các bạn. Thì khi mà cái âm của tiếng trống đi qua thì nó nghe cũng không có lớn, nhưng mà cái tiếng trung hoặc là cái tiếng trép khi mà nó qua cái loa nó phát rất là lớn. Thì cái loa này mình vẫn sử dụng là cái loa full, mình vẫn gọi chung là chiếc loa full. Còn cái loa này là một cái loa siêu trầm, để mà cấp cho mỗi một cái loa như vậy, cấp loa sub hoặc là loa full thì người ta không sử dụng chung một cái âm ly. Thì thông thường nếu mà tốt nhất người ta sẽ sử dụng sub một chiếc âm ly và full một chiếc âm ly riêng để cho cái tiếng nó chắc rồi, và cái âm trầm nó rất là mạnh, và cái âm của tiếng trép cũng rất là nhuyễn. Một chiếc âm ly đánh chiếc loa sub thì cái tín hiệu vào là giống như nhau, nhưng mà người ta sẽ cắt cái tần số cao, nghĩa là những cái âm ở tần số cao người ta bỏ đi bớt, và cái âm ở tần số thấp người ta sẽ giữ lại và người ta khuếch đại cái âm tần số thấp đó để cấp vào âm ly, và người ta sẽ gắn vào cái loa sub để cái loa nó đánh mạnh hơn và điều chỉnh được cái cường độ của cái loa sub cho nó dễ dàng. Thì cái loa full thì người ta cắt tần số thấp và người ta giữ lại tần số cao, thì để cho nó đánh được cái tiếng trung hoặc là cái tiếng chép nó lớn hơn và người ta bớt bỏ cái âm bass đi. Thì người ta sẽ kết hợp giữa cái loa tần số trung này nè, tần số trung trép nè với một chiếc loa sub. Lý do đó cho nên người ta sẽ tạo ra được một cái dàn âm thanh nghe
một dàn âm thanh nhỏ thôi, tiếng bass rất là lớn và tiếng trung hoặc tiếng trap á cũng lớn. Video này á mình muốn giới thiệu cho các bạn cái lo siêu trầm là như thế nào và cái lo full là nó hoạt động như thế nào. Thì trong cái loạt series mà DIY của mình tiếp theo á, mình sẽ làm một cái lo siêu trầm và đa phần là mình làm về âm thanh, mình chế các loại lo nghe nhạc. Thì các bạn có thích thì các bạn nhớ đăng ký ủng hộ và theo dõi. Mình cũng sẽ hướng dẫn cho các bạn làm tận tình nếu mà các bạn muốn làm giống mình. Rất vui được các bạn ủng hộ. Xin chào các bạn nhé.